Chin Chi Hi, sao nhí sức sược của gia đình là số một ngày ấy. Bây giờ, Harry đánh đá Thánh Mim một thời. Biến đi, tao nói không chơi mà. Không chơi thì thôi cái đồ đáng ghét. Muốn nói gì đây? Mình tên là Chin Kia Bin. Mình rất thích bạn, là bạn gái của mình nha. Trời ghê chưa? Sao? Tức cười. Bạn không biết mình nên mới nói vậy. Người bạn trai của mình phải do mình lựa. Cái gì vậy bà nội? Ai cho ăn? Có chuyện người ta mua sẵn rồi nhào vô ăn dạ. Biến đi chỗ khác. Trời ơi, trời ơi, cứu tôi, cứu tôi. Là của tao. Đã thành quý cô 50 tỷ xinh đẹp, tài giỏi, ai gặp cũng quý cũng yêu. Chin Chi Hi sinh năm 1999, bằng tuổi với Kim Du Cheung và Kim So Hyun, nhưng danh tiếng thì không bằng hai cô bạn còn lại. Cô nàng sở hữu gương mặt lanh lợi.